vị, blockchain được xem như là một công nghệ đột phá trong kỷ nguyên 4.0 với khả năng lưu trữ và truyền tải thông tin, đặc biệt là không thể thay đổi qua sự can thiệp từ bên ngoài. Blockchain được đánh giá phù hợp với ứng dụng trong lĩnh vực từ xây dựng chính phủ điện tử đến tổ chức ngân hàng, tài chính, tín dụng, tới các doanh nghiệp, đơn vị sản xuất bán lẻ. Tại Việt Nam, trong thời gian qua, công nghệ blockchain đã được nghiên cứu và ứng dụng trong các lĩnh vực nào? Đó cũng là nội dung mà chương trình Tài chính Kinh doanh muốn đề cập qua cuộc trao đổi với ông Huỳnh Nhật Duật, Giám đốc dự án Supply Chain, công ty cổ phần Lina Network. Mời quý vị cùng theo dõi. Trước tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay. Thưa ông, được biết tại diễn đàn cấp cao và triển lãm quốc tế về công nghiệp 4.0 với chủ đề tầm nhìn và chiến lược phát triển đột phá trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư tại Việt Nam, thì tập đoàn Lina Network cũng đã đưa ra những ý kiến về việc xây dựng chính phủ điện tử bằng công nghệ blockchain. Vậy thì ông có thể nói rõ hơn về những lợi ích của điều này cũng như công nghệ này được ứng dụng ở những lĩnh vực khác như thế nào ạ? Vâng. Xin chào Huỳnh Giao và xin chào khán giả truyền hình. Để nói về lợi ích của công nghệ blockchain trong việc xây dựng chính phủ điện tử thì tôi xin trình bày một số cái quan điểm như sau. Công nghệ blockchain nó mang trong mình một cái tính chất, nó là một cái công nghệ lưu trữ không thể thay đổi. Đây là một cái ưu điểm rất lớn mà dựa vào đó chúng ta có thể hoàn toàn xây dựng và phát triển chính phủ điện tử. Với cái ý là khi mà tất cả các cái dữ liệu về công dân, về công ty cũng như là cái quyền sở hữu tài sản được lưu trữ trong một cái cuốn sổ đăng ký blockchain công thì dữ liệu đó sẽ được ghi nhận và khó có thể thay đổi được. Chính vì cái lẽ đó thì chính phủ hoàn toàn có thể dựa vào cái dữ liệu được ghi nhận trên cái sổ đăng ký công và có thể xem nó là một trong những cái tài liệu cơ bản về tính pháp lý. Nó cũng giống như là một cái hồ sơ được lưu trữ trong một cái cuốn sổ cái công khai mà ở đó dữ liệu hoàn toàn tin cậy và an toàn. Để nói về cái mức độ ứng dụng của cái công nghệ này trong các cái lĩnh vực khác thì tôi có thể nêu ra một số cái ví dụ cụ thể như sau. Cái đầu tiên đó là trong lĩnh vực tài chính thì chính phủ của nước Ả Rập Thống Nhất, ngân hàng trung ương của họ cũng đã xem xét để ứng dụng nghề blockchain trong cái việc vận dụng trong cái hoạt động của ngân hàng, hay là chính phủ Singapore thì họ cũng mong muốn sử dụng đó để làm giảm thiểu đi tất cả những cái giao dịch hay là những cái nguy cơ tấn công trong ngành ngân hàng. Hay là gần đây vào ngày 4 tháng 11 năm 2019 thì ngân hàng Tiền Phong họ đã công bố trên cái website chính thức của họ là họ ứng dụng công nghệ blockchain trong việc nhận tiền, tức là giao dịch chuyển tiền từ nước ngoài về Việt Nam thông qua công nghệ blockchain. Thì chúng ta cũng có thể hiểu được là nó mạnh, nó có thể ứng dụng rộng rãi trong lĩnh vực tài chính thông qua cái mạng lưới, thông qua hệ thống blockchain, thông qua công nghệ blockchain thì người dân có thể sử dụng cái định danh điện tử, sử dụng chính cái danh tính của mình để làm rất nhiều việc như là mở một cái doanh nghiệp hay là đóng thuế công khai, và việc đó đang thực hiện rất tốt ở Estonia. Blockchain nó sẽ thay đổi cái cách mà chúng ta sở hữu cái hồ sơ y tế bằng cái cách giao cái quyền sở hữu đó cho chính cái bệnh nhân đó. Họ có quyền sử dụng cái dữ liệu đó, và dữ liệu này sẽ hỗ trợ trong cái việc họ thăm khám ở các bệnh viện khác nhau, tại vì tất cả dữ liệu đó là bảo mật, chính họ là người sở hữu dữ liệu đó và họ có quyền mở ra hay là trao đổi với bác sĩ để giảm thiểu cái thời gian, chứ là chúng ta phải đi từng cái bệnh viện và lặp đi lặp lại tất cả những cái xét nghiệm. Bên cạnh việc có thể ứng dụng vào trong quản lý nhà nước và doanh nghiệp thì có thể nói supply chain, chuỗi cung ứng cũng là một áp dụng khá hiệu quả của blockchain tại thời điểm hiện tại. Ông có thể nói rõ hơn về blockchain supply chain không ạ? Dạ vâng, cảm ơn Huỳnh Giao. Hiện nay á, thì thông tin trong chuỗi cung ứng nó đang tồn tại ở dạng silo, tức là các dữ liệu nó bị cô lập. Và theo một cái ý đó, có một số nghiên cứu nói rằng nó không có một cái động lực để từng cái thông tin mang tính cô lập như vậy có cái hướng trao đổi lẫn nhau, tức là từng cái công ty hay là từng bộ phận có cái động lực để trao đổi thông tin, tương tác lẫn nhau. Nó mang như vậy thì nó làm hạn chế đi cái sự minh bạch thông tin cũng như là cái sự lưu chuyển thông tin trong toàn bộ chuỗi cung ứng.
Điều đó dẫn đến những cái vấn đề phát sinh trong chuỗi cung ứng hiện tại, đó là vấn đề làm giả, vấn đề làm sai lệch thông tin không minh bạch, và có một số cái hạn chế trong việc điều hành quản lý chuỗi cung ứng, đó là một số cái lãng phí. Thì để mà chúng ta phá bỏ cái rào cản về cái việc cô lập thông tin hay là silo mode trong chuỗi cung ứng, thì blockchain mang lại một cái nền tảng ngang hàng, trong đó các bên tham gia đều phải có cái vai trò nhất định trong đó. Thông tin được lưu trữ nó sẽ đảm bảo cái tính minh bạch, bất biến, an toàn. Thì chính cái việc đó nó sẽ làm cho chuỗi cung ứng khởi nguồn là từ người nông dân, khởi nguồn là từ các cái vai trò đầu tiên của chuỗi cung ứng. Khi mà họ tham gia vào mạng lưới blockchain thì họ phải ghi nhận thông tin của họ, và tới tay người tiêu dùng, khi mà họ nhận được cái sản phẩm trong tay thì họ có thể truy ngược lại, xem xét ngược lại cái quá trình thông tin nó lưu chuyển, cũng như là cái thay đổi về tính chất vật lý của sản phẩm tới tay người tiêu dùng. Nó cũng là một cái việc rất tốt cho vai trò của các cái bên thứ ba có thể kiểm soát, đánh giá và loại trừ được khả năng. Là một công nghệ được nghiên cứu và phát triển bởi trí tuệ người Việt, vậy thì tại sao tập đoàn Lina Network lại tập trung vào lĩnh vực này thưa ông? Chúng ta có thể quay lại cái câu chuyện cách đây khoảng mấy chục năm, khi mà thế giới thường lựa chọn trong việc phát triển nhà máy, xí nghiệp để phục vụ cho các cái nhu cầu cơ bản của con người, như là thực phẩm, dược phẩm, dịch vụ. Thì đi tới cái trạng thái ngày hôm nay á, tất cả các cái thông tin về các cái công nghệ đó là tương đối mở, thì nó đã đạt tới trạng thái bão hòa. Thì việc lựa chọn cho mình một cái lợi thế cạnh tranh thị trường rất quan trọng. Một cái điểm xuất phát để Lina xây dựng chọn công nghệ 4.0, đó là cái lợi thế cạnh tranh của mình, là vì thế giới hiện tại bây giờ đang xuất phát điểm giống như nhau. Tất cả những tập đoàn lớn như là Intel, IBM cũng đều nghiên cứu về công nghệ blockchain. Thì như vậy, để đón đầu với xu thế công nghệ đó, thì Lina đã chọn cho mình với việc nghiên cứu công nghệ 4.0, mà cụ thể là công nghệ blockchain, để đón đầu và để có thể bắt kịp với lại xu hướng phát triển của thế giới. Và hiện tại bây giờ chúng tôi chọn 4 cái sản phẩm trụ cột để xây dựng, và tất cả những sản phẩm đó nó mang cái tính tương hỗ lẫn nhau để hỗ trợ cho việc phát triển của Lina Network, đó là Lina Review, Lina Supply Chain, Lina E-Government hay là Lina Identity và Lina Healthcare. Thì ở đó tất cả sản phẩm nó mang tính tương hỗ để hỗ trợ cho việc phát triển chung của Lina nói riêng, và ở thị trường Việt Nam nói riêng, và thị trường thế giới nói chung. Và có thể nói rằng trong bối cảnh của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 thì rất nhiều những cái ứng dụng công nghệ, những cái phát minh sáng chế được ứng dụng phát mạ. Vậy thì ông nhận định như thế nào về tương lai của công nghệ này? Thực ra blockchain nó vẫn mang trong mình những cái hạn chế nhất định. Trong tương lai, nếu blockchain có thể cải thiện cái tốc độ xử lý, cái tốc độ xử lý giao dịch, cũng như là cái chi phí quản lý duy trì hệ thống, thì cái việc ứng dụng blockchain vào trong cái lĩnh vực khác nhau nó sẽ rất là lớn. Và đặc biệt ở trong cái xu thế hiện tại bây giờ, lĩnh vực fintech, tức là tài chính công nghệ đang phát triển, thì đây là một trong những cái cơ hội để công nghệ blockchain có thể ứng dụng vào trong đó. Bên cạnh đó thì blockchain mang trong mình cái tính minh bạch. Như vậy thì mỗi cái node hay là mỗi cái vai trò của người tham dự vào blockchain sẽ phải đảm bảo được cái thông tin của mình đưa vào trong hệ thống là phải chính xác. Nói một cách khác, nó sẽ là một cái cách thay đổi cái hành vi cũng như là nhận thức của người dùng trong hệ thống. Vì chính vì cái việc đảm bảo cái thông tin nó mang cái tính chính xác và tránh bị sai lệch, như vậy nó sẽ thay đổi đi cái nhận thức, và nó đảm bảo được một cái hệ thống ở đó chỉ mang thông tin chính xác. Nói về cái việc ứng dụng của công nghệ blockchain trong cái xu thế tương lai, thì chúng ta có thể thấy là mặc dù nó nhận định
có thể áp dụng được trong nhiều lĩnh vực khác nhau, nhưng nó còn tùy thuộc vào cái vấn đề mà chúng ta áp dụng. Và thực ra thì cái việc trong thời gian hiện tại cho tới hiện tại bây giờ thì cái ứng dụng mà blockchain cho các lĩnh vực nó cũng rất là nhỏ so với lại các cái ứng dụng truyền thống. Do vậy để nghiên cứu áp dụng nó thành công thì chúng ta phải có được những cái thử nghiệm, phải có được những cái bước tiến vững chắc ở trong đó để có thể thấy được cái ưu điểm và nhược điểm và đồng thời áp dụng nó một cách chính xác. Thì blockchain nó không phải là phép màu, nó thay đổi được mọi thứ. Như vậy cái vấn đề áp dụng nó yêu cầu các bên phải ngồi lại với nhau và đồng thời phải đưa ra đúng cái mục đích mà mình muốn sử dụng công nghệ này thì nó mới có thể vươn tới được cái ưu điểm lớn nhất của nó, mới có thể giải quyết được bài toán tối ưu mà các bên cần phải yêu cầu. Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ rất hữu ích của ông ngày hôm nay ạ. Dạ vâng, cảm ơn.